Tin nhanh Biển Đông không nên bỏ lỡ. Subscribe và theo dõi kênh để cập nhật thông tin Biển Đông. Những thông tin mới nhất về tình hình Biển Đông từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 7 năm 2024 sẽ được cập nhật trong chuyên mục Điểm tin nhanh ngày hôm nay. Hãng Nikkei đưa tin, ngày 8 tháng 7 tại Manila, Philippines, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Gilberto Teodoro và Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa đã ký thỏa thuận tiếp cận qua lại, cho phép hai bên đưa quân đến lãnh thổ của nhau. Theo Nikkei, thỏa thuận mới này có ý nghĩa thắt chặt mối quan hệ giữa hai nước, giúp đối phó với các mối đe dọa do ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc ở Thái Bình Dương. Thỏa thuận được ký kết trong bối cảnh Bộ trưởng Quốc phòng, Bộ trưởng Ngoại giao hai nước vừa qua đã tiến hành đối thoại 2+2, trong đó tập trung thảo luận vấn đề an ninh khu vực, nổi lên là các hoạt động thúc đẩy yêu sách biển của Trung Quốc ở Biển Đông. Tại tuyên bố chung sau đối thoại, các bộ trưởng đặc biệt bày tỏ lo ngại sâu sắc về các hành động leo thang nguy hiểm của Trung Quốc ở bãi cỏ mây, cản trở tự do hàng hải, các tuyến vận chuyển, làm leo thang căng thẳng khu vực. Về sự kiện này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lâm Kiếm nêu quan điểm thỏa thuận giữa Philippines và Nhật Bản không được đe dọa hòa bình, ổn định khu vực, không nhắm vào và làm tổn hại đến lợi ích của bất kỳ bên thứ ba nào. Ngày 9 tháng 7, lực lượng đặc trách của Philippines về Biển Đông đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Trung Quốc sau khi Bộ Tài nguyên Thiên nhiên nước này tố tàu chiến BRP Sierra Madre, tiền đồn của Manila tại bãi cỏ mây, làm gia tăng ô nhiễm kim loại nặng trong nước, gây thiệt hại cho hệ sinh thái san hô trong khu vực. Lực lượng đặc trách của Philippines về Biển Đông đồng thời khẳng định chính Trung Quốc mới là bên gây thiệt hại không thể khắc phục cho các san hô, môi trường biển, cũng như sinh kế của hàng nghìn người dân Philippines. Philippines kêu gọi cần có một đánh giá khoa học biển độc lập do bên thứ ba tiến hành nhằm điều tra nguyên nhân thực sự gây thiệt hại cho hệ sinh thái san hô ở Biển Đông. Ngày 9 tháng 7, South China Morning Post trích dẫn bình luận của các chuyên gia phân tích cho rằng Trung Quốc đang lợi dụng các cuộc đàm phán với Philippines nhằm bình thường hóa việc kiểm soát các khu vực tranh chấp ở Biển Đông. Bình luận được đưa ra sau khi hai nước tiến hành vòng đàm phán mới nhất trong khuôn khổ cơ chế tham vấn song phương Trung Phi về Biển Đông ngày 2 tháng 7. Bài báo còn dẫn nguồn tin từ một quan chức cấp cao cho rằng dù mục tiêu ngoại giao của chính phủ Philippines là giải quyết tranh chấp, song mục tiêu thực sự của Trung Quốc là ép buộc Manila phải chấp nhận thực trạng là Trung Quốc đang kiểm soát và chiếm đóng một phần lãnh thổ Philippines, giống như mô típ chính sách xâm lược nước này đã từng dùng với quần đảo Hoàng Sa hay đá Vảy Khăn, bao gồm tiếp cận, sử dụng vũ lực, chiếm đóng, gia tăng căng thẳng, sử dụng con bài ngoại giao để điều hướng dư luận quốc tế, hạ bớt căng thẳng. Song trên thực tế đã thiết lập nên hiện trạng mới, ở đó Trung Quốc đã kiểm soát được khu vực.